gần 9.000 ca COVID-19, lo ngại mùa đông xuân miền Bắc dịch phức tạp. Ngày 12 tháng 11, Việt Nam ghi nhận 8.976 ca COVID-19 tại 56 tỉnh, thành, với 4.180 ca cộng đồng. Các chuyên gia lo ngại dịch ở phía Bắc, Hà Nội vẫn phức tạp do đặc thù thời tiết mùa đông xuân. Tính từ 16 giờ ngày 11 tháng 11 đến 16 giờ ngày 12 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.982 ca nhiễm mới. Trong đó 6 ca nhập cảnh và 8.976 ca ghi nhận trong nước, tăng 831 ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh, thành phố. Có 4.180 ca cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.388, Đồng Nai 813, An Giang 661, Bình Dương 654, Tiền Giang 634, Tây Ninh 517, Kiên Giang 403, Đồng Tháp 383, Sóc Trăng 298, Bình Thuận 287, Vĩnh Long 284, Cà Mau 258, Bạc Liêu 252, Cần Thơ 178, Bà Rịa, Vũng Tàu 177, Hà Nội 176, Khánh Hòa 170, Long An 110, Hậu Giang 101, Bình Phước 99, Trà Vinh 85, Bến Tre 84, Hà Giang 62, Đắk Nông 60, Bình Định 57, Thái Bình 54, Lâm Đồng 54, Bắc Ninh 49, Ninh Thuận 47, Nghệ An 47, Quảng Nam 45, Thừa Thiên Huế 44, Bắc Giang 42, Quảng Ngãi 38, Thanh Hóa 37, Đà Nẵng 34, Phú Thọ 34, Quảng Bình 33, Hải Dương 30, Quảng Trị 29, Nam Định 27, Gia Lai 23, Quảng Ninh 23, Hà Tĩnh 18, Hưng Yên 18, Hải Phòng 16, Hà Nam 11, Phú Yên 8, Lạng Sơn 6, Sơn La 5, Vĩnh Phúc 3, Thái Nguyên 2, Hòa Bình 2, Kon Tum 2, Điện Biên 2, Tuyên Quang 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.033 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.009.879 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 10.250 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.004.879 ca, trong đó có 853.394 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 445.203, Bình Dương 242.243, Đồng Nai 76.656, Long An 36.362, Tiền Giang 20.150. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10 phần 263 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 856.211 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.515 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.410, thở oxy dòng cao HFNC 674, thở máy không xâm lấn 106, thở máy xâm lấn 311, ECMO 14. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 11 ghi nhận 81 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 42, Bình Dương 5, Tiền Giang 5, Long An 4, Kiên Giang 4, Bạc Liêu 4, Đắk Lắk 3, Tây Ninh 3, An Giang 2, Hà Giang 1, Trà Vinh 1, Thanh Hóa 1, Nghệ An 1, Đồng Nai 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Đồng Tháp 1, Cần Thơ 1, Cà Mau 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 74 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.930 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 11 tháng 11 có 1.048 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 96.557.452 liều, trong đó tiêm một mũi là 63.682.168 liều, tiêm mũi 2 là 32.875.284 liều. Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng, một số địa phương có dấu hiệu Covid tăng trở lại, rất quan ngại. Chính phủ, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường chống dịch,
Từ giờ đến cuối năm dịch diễn biến phức tạp, xuất hiện tâm lý chủ quan, một số người dân không áp dụng khuyến cáo 5K. Có một số nguyên nhân khác, như thời tiết lạnh miền Bắc, Tết đến tập thể đông người. Lưu ý các địa phương hết sức quan tâm chống dịch từ nay đến cuối năm 2022, tăng phủ vaccine để giảm mắc, giảm tử vong. Công tác chống dịch cuối năm và đầu 2022 vẫn là trọng điểm, ưu tiên, Bộ trưởng nói.